có rất nhiều game thử thách đạo đức của người chơi. Mình có thể cố gắng làm người tốt, không gây hại cho ai, nhưng có lúc mình sẽ rất cân nhắc làm những điều xấu xa, ví dụ như ăn cắp đồ vật của những người vô tội, để mình có thể tiếp tục sống sót. Trong những game như vậy, làm người tốt rất khó. Darkest Dungeon là một tựa game chiến thuật nổi tiếng về độ khó của nó. Trong game có rất nhiều yếu tố thiết kế nhằm mang lại trải nghiệm khắc nghiệt, không bao giờ an toàn tuyệt đối với người chơi. Trong đó có một cơ chế rất thú vị vì nó dường như khuyến khích người chơi trở thành một kẻ tàn nhẫn để thành công. Nhân dịp Darkest Dungeon 2 ra mắt được tầm 1 tháng, chúng ta hãy cùng quay lại game đầu tiên và tìm hiểu thêm về cơ chế này nhé. Trước khi nói về cơ chế đó thì mình cần nói về game này một tí. Trong Darkest Dungeon, mình điều khiển một nhóm anh hùng phiêu lưu vào những khu vực ngục tối nguy hiểm. Mục tiêu là đánh bại kẻ thù, thu gom tiền bạc kho báu, từ đó nâng cấp anh hùng của mình để có thể làm những nhiệm vụ khó hơn. Game có hệ thống stress, rất nhiều thứ trong game có thể khiến anh hùng của chúng ta bị căng thẳng và mức độ căng thẳng ảnh hưởng đến năng lực chiến đấu của họ. Nếu quá cao thì họ có thể chết. Sau nhiệm vụ thì mình sẽ cần dùng những dịch vụ để giảm độ stress như rượu bia, cờ bạc, massage, nhưng chúng đều mất tiền và mình không được sử dụng những anh hùng nào đang phải stress. Và game này còn có permadeath, tức là anh hùng nào khi chết rồi thì gần như là chết vĩnh viễn luôn, không thể sống lại được. Công sức nuôi nấng, nâng cấp một anh hùng hoàn toàn có thể đổ sông đổ bể nếu mình bất cẩn hoặc xui. Game này thực sự là một trải nghiệm khắc nghiệt, không có gì là dễ dàng, cái gì cũng có giá của nó. Ngoại trừ việc thuê nhân vật mới. Thuê anh hùng mới là hoàn toàn free, chẳng mất gì cả. Mình luôn có một lượng anh hùng sẵn sàng gia nhập mình ở hạng mục xe ngựa này. Nếu mình nâng cấp hạng mục này thì nó còn cho mình anh hùng level cao sẵn nữa. Điều này cũng dễ hiểu, nhân vật có thể chết vĩnh viễn nên người chơi luôn cần có anh hùng mới để thay thế một cách dễ dàng. Nhưng lúc đầu mình cũng thấy hơi lạ vì nó khá là vị tha. Tuy nhiên, cơ chế này dẫn đến một cái lối chơi khá là thú vị, rất hiệu quả và khá là ác. Darkest Dungeon có hệ thống ánh sáng. Nếu mình đốt cháy nhiều đuốc thì không gian sẽ sáng, việc chiến đấu sẽ dễ hơn nhưng phần thưởng cũng sẽ ít đi. Còn trời càng tối thì kẻ thù nguy hiểm hơn, anh hùng dễ bị stress hơn và phần thưởng cao hơn, nhất là khi độ ánh sáng chỉ còn là số 0. Đương nhiên là vậy thì rất là nguy hiểm cho những nhân vật của mình, nhất là những ai mà mình đã bỏ ra nhiều tiền để nuôi nấng. Xin chào các bạn. Một chiến thuật khá là nổi tiếng trong game này là thuê một đám lính mới tinh, không trang bị gì cho họ, tống họ vào một nhiệm vụ và hạ một ánh sáng xuống còn không. Mình sẽ thu gom được lượng tiền tương đối lớn và mình có thể rút lui nếu không thể chiến đấu được tiếp. Hình phạt cho rút lui là 25 điểm stress và việc chiến đấu trong trời tối như vậy cũng sẽ khiến cả đội bị stress rất nặng. Vậy nếu họ may mắn sống sót thì mình làm gì? Đương nhiên là mình đuổi họ đi và thuê một tốp lính khác để làm điều tương tự. Lời mới free mà. Những nhân vật chính của mình thì mình đầu tư, nâng niu, bảo vệ và giảm rủi ro cho họ. Còn cái đám này thì cái bài nó đi kiếm tiền cho tao. Hành động này nghĩ ra cũng khá là ác mà đúng không? Trong những game RPG khác thì mình luôn quan tâm đến những nhân vật, cố gắng bảo vệ họ và làm họ vui. Còn game này thì tụi bay về rồi à? Amazing, good job em. Biến. Đến khúc này thì một số các bạn sẽ nghĩ là ủa, mình đâu cần phải quan tâm nhiều đến mấy đứa này. Trong những game chiến thuật khác mình cũng phải để nhiều lính chết mà. Ok, không sai, những game này đã bỏ ra công sức để khiến những nhân vật này trở nên sinh động hơn. Họ đều thể hiện tính cách của mình thường xuyên với những lời thoại của mình trong rất nhiều tình huống khác nhau. Những nhân vật này đều có cư xử tương đối giống như người thật. Ví dụ như một nhân vật sau khi đi massage có khả năng sẽ có cảm giác nhớ nhung một cô nhân viên trong đó. Nếu mình đọc thêm những thông tin chính thức ở ngoài, mình còn thấy rằng họ đều có quá khứ, câu chuyện rất sinh động và đau buồn. Những người này không phải chỉ là lính vô tri vô giác để mình điều khiển. Và game này dường như khuyến khích mình không được quá quan tâm đến họ, phải lợi dụng họ thật nhiều thì mới chiến thắng game một cách dễ dàng. Khi một số người chơi lên mạng để hỏi những mẹo để chơi trò này, họ thường nhận được câu trả lời như sau: đừng có gắn kết với nhân vật của mình, họ là một tài nguyên có thể thay thế. Nếu bạn phải tốn quá nhiều tiền để chăm lo cho một ai đó, trong khi bạn có thể thuê người khác, thì đuổi cổ nó đi. Đương nhiên người chơi hoàn toàn không cần theo chiến thuật đó, mình có thể chăm chút từng nhân vật của mình, nhưng nó sẽ không dễ dàng đâu. Còn ở cấp độ khó hơn thì gần như là không thể. Darkest Dungeon không hề chỉ ra cái thử thách đạo đức này một cách rõ ràng. Game này chỉ đơn giản là rất khó, còn làm cách nào để mình vượt qua nó thì là do người chơi quyết định thôi. Nhưng cơ chế thuê anh hùng miễn phí và việc chăm sóc anh hùng tương đối đắt tiền khiến người chơi luôn nghĩ tới việc lợi dụng họ và đuổi bỏ họ khi họ trở nên vô dụng, làm tất cả mọi thứ để thành công. Và đó là cách mà Darkest Dungeon khuyến khích người chơi trở nên tàn nhẫn. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn vì đã xem hết video của mình. Nếu các bạn thích video thì xin like và subscribe. Ngoài ra mình cũng từng làm một video phân tích cơ chế bay lượn rất cuốn hút của game Layers Horizon. Mong các bạn xem qua. Ok, cảm ơn các bạn. Giờ thì bye bye.